các cái lúc này hôm nay sẽ giới thiệu toàn bộ mini ở chỗ phòng nha, chốt phòng nha. Thì là mọi người nha, mình với tao mới cho tôi một like này, tôi quên chia sẻ với đây là cái logo của shop tôi này, thấy đẹp không? Đây, đó, ai mua hàng bên shop tôi có logo tặng kèm nha. Hôm nay thì cái shop mình đặc biệt là có mochi nha. Đây là em cách này mochi của bên shop mình chỉ bán đồng giá 5k nha. Mochi chỉ bán đồng giá 5k nha. Đây là em cách này khá là đáng yêu đúng không mọi người? Khá là đáng yêu đúng không? Đồng giá 5k nha em cách. Đây là mình đang giới thiệu mochi trước nha. Em cách 5k. Em voi hồng 5k. Mã xanh còn 2 em này 5k luôn. Dưới này một em 5k. Đây là khủng long 5k. Sao biển 5k này. Đây là hình như bánh gấu thì phải mình cũng không biết nữa, cũng 5k luôn nha. Em nhìn em sắp với em gì đó nhưng mà nhìn rất là dễ thương, cũng 5k luôn nha. Bây giờ tiếp tục đến phần thứ hai thì chúng ta sẽ đến mini trước nha. Em to nha, em to này mình có một em to này giá 15k nha. Em gấu nhìn rất là thương, dễ thương luôn, cái đuôi rất yêu luôn. Đây là em gấu trứng nha 15k. Tiếp theo là đến mini đợt này mình về 120 21 em để ý nữa. Đây là em tàu cũ này mình có một màu hai màu. Để mình sẽ nha mọi người. Đây mình về hai màu vui, mình về hai màu nha. Đây mình về hai màu này tẩy các em nhé. Bây giờ đến thỏ cái thỏ này, cái thỏ mình về hai em. Còn mình hai em gì đó thôi, còn mình xem tay Mona có ba em nha, có ba em tất cả thì hồng nhạt này, hồng đậm này, xanh nước biển nha. Tiếp theo là đến còn một em màu xanh lá nữa nha, em màu xanh lá này chọn tăng nha, màu xanh lá này chọn tăng nha mọi người. Đây là đồng Hello Kitty này, mình có màu vàng, còn thì ở đây màu hồng nhạt, hồng nhạt rồi, hồng nhạt còn hai em luôn nha, hồng nhạt bây giờ rất là chọn tăng luôn, hồng đậm này, đây từ bốn em đồng Hello Kitty nha, bỏ qua. Tiếp tục đến bàn chân này, bàn chân là về một em bàn chân màu hồng và một em bàn chân màu vàng. Chân màu vàng rồi. Sau đến em là chân phui, đợt này em là chân phui nha. Mọi người nhớ tranh thủ thời gian mình mua nha. Panato này cũng 7k luôn, có hai màu, ba loại ba em Panato nha, có hai em xanh lá và một em màu hồng nha, rất là đáng yêu luôn. Tiếp theo là đến rùa màu vàng này mình có hai em này, đây là rùa cam một em, đấy rùa mình sẽ về ba em nha. Đây Panato còn một em nữa này là bốn em tất cả nha. Tiếp theo đến nấm này, nấm thì về một em, hai em, nấm về hai em, nấm về tất cả hai em nha mọi người. Đây bây giờ tôi định ra đây còn em rùa màu xanh nữa nè. Bắt đầu đến đồ gấu nha, một em màu vàng, hai em màu vàng, hai em màu vàng nha. Đây rồi rất là nhiều em, nhìn rất là chói mắt. Thì ba em nha, bốn em về màu cam này, màu hồng, màu vàng nha mọi người. Tiếp theo đến cái này là bánh hành này mình về hai em, ba em, về ba em tất cả mọi người, bốn em tất cả nha, về bốn em tất cả nha. Tiếp theo đến bàn chân này mình còn một em màu hồng, một em màu xanh, lá màu xanh nước biển này, hồng đậm này, trên hồng nhạt nha. Bàn chân của bốn em. Panda mình về màu vàng này, màu xanh lá này, tìm màu gì nữa màu trắng này, màu trắng luôn, xanh nước biển nha. Mình về bằng em panda này, đây bằng em panda 2 của 6 panda nha mọi người. Tiếp theo là đến em có đây đi đồ này nha, đồ hồng 1 2 3 4 này 5 em này mình nghe 6 em 7 em rồi nha, 7 em này nha. Bây giờ mình cắt ra còn hai em gì một vàng màu hồng nữa nha. Đây là em thì ta con hết rồi thì bánh má hồng nha, còn hai em này. Bánh má hồng có hai em, bên này bánh má hồng rất là ít luôn mọi người ạ. Được chút đây rất nhiều bánh má hồng bên này có hai em này. Đối chất dài gồm một em, hai em, ba em, bốn em, thì 5 em tất cả nha. Ba một vàng, một cam, một xanh lá. Tiếp theo là đến bánh bao này, bánh bao thì hai em, ba em, bốn em bánh bao tất cả mọi người, bốn em bánh bao nha. Pha hồng còn một em này. Đây quên mất không nhìn ra đây này, đây là bánh vịt sô cô la. Đây đun nước này mình về đúng không? Đun nước để đúng một em luôn mọi người. Đầu đun nước mình về hai em, ba em, bốn em, đầu đun nước mình về bốn em tất cả nha, bốn em tất cả. Rồi tiếp theo bánh hồng này, rất là nhiều luôn rồi hết luôn, tới này không biết đăng được không đây. Bánh cám này mình về một em, bánh cám này thì có hai em thôi nha, hai em này, ba em nha. Đây là bánh đun nước này, bánh lát về một em, hai em, đầu gấu này có màu xanh nữa nha. Đi con này, đi con con phim này, đi con yêu thương, bốn em tất cả nha. Đầu nghèo này còn một em, hai em, ba em, bốn em, năm em tất cả đầu nghèo nha. Đầu thảo này mình về hai em, ba em, bốn em đầu thảo tất cả mọi người. Đây là đầu nghèo nữa này, đi con gấu này có hai em này, ba em tất cả mọi người. Ở đây sau đây bánh chân một này, bánh lát ba nữa này. Cái này mình giới thiệu rồi đi rơi xuống nha. Panda còn một nữa này, panda xanh còn một nữa, hai còn hai panda nha. Đầu nghèo một này, hai này, ba nữa này, thêm ba nha, thêm ba nha. Mochi mình về còn một em nữa này, vòng hoa, đường gấu xanh, hồng, vòng hoa là có ba màu nha. Đây là em bánh sô cô la, đây là trái tim, tàu vũ, ti tiết, má hồng. Em này là em đầu gấu này, xanh này, panda và này. Các bạn mọi người